Xin kính chào quý khán giả đang đến với kênh Nước Pháp có gì hay. Và đặc biệt xin kính chào quý gia đình đang quây quần cùng nhau theo dõi kênh Nước Pháp có gì hay qua TV, cũng như là kính chào các chị trốn chồng, các anh trốn vợ và các bà mẹ trốn con để coi kênh YouTube của mình nha. Lời đầu tiên, Toàn xin được kính chúc cho tất cả quý khán giả cũng như những người thân của quý vị luôn được mạnh khỏe, luôn được bình an nha. Thưa quý vị, hôm nay chúng ta sẽ đi thăm một cái làng chài cổ. Một cái làng chài được xếp hạng là một trong những ngôi làng đẹp nhất nước Pháp các bạn ạ. Và tại làng chài này thì chúng ta cũng sẽ được tiếp xúc với những cái nghệ nhân đã chế tác ra những cái tác phẩm thủ công rất là độc đáo ở đây nhé. Bây giờ mời quý vị và các bạn cùng đi với mình nha. Thưa quý vị, làng chài này cũng nằm ngay trong vùng Haute-Savoie nơi mình sống thôi, và nó cách nhà mình khoảng nửa tiếng đi xe các bạn ạ. Như quý vị và các bạn đang thấy trên màn hình thì ngôi làng được bao bọc bởi những thành lũy được xây dựng từ những phiến đá cổ xưa. Và để ra vào trong làng thì chúng ta phải đi qua những cái cổng thành như thế này. Đây vừa là những cổng thành mà cũng vừa là những pháo đài dùng để bảo vệ ngôi làng. Và làng cổ này có tên là Ivoire, thuộc Thonon-les-Bains ở Haute-Savoie. Ngay đầu làng đã có một cái tiệm bán đồ thủ công mỹ nghệ rồi thưa các bạn. Mình xin phép bác này để mình quay các cái sản phẩm của bác, nhưng mà bác không cho phép. Sở dĩ người ta không cho phép thì thường là do đó là những cái sản phẩm thủ công mỹ nghệ do những nghệ nhân người ta sáng tạo ra, cho nên người ta không muốn mình quay để rồi ai đó sẽ bắt chước mẫu mã vân vân. Và bây giờ chúng ta sẽ đi ngang qua cái cổng thành này để vào trong làng các bạn nhé. Như các bạn thấy ở đây có rất là nhiều tiệm bán đồ thủ công mỹ nghệ đúng không? Đây là một cái làng cổ, cho nên những con hẻm len lỏi ở trong làng nó cũng rất là nhỏ, thành ra chúng ta chỉ có thể đi bộ thôi mà không đi xe. Chỉ có cái bác này là bác đi cái xe vệ sinh dọn rác và bác đang thấy mình quay phim nên bác đứng lại, bác nói chuyện. Còn ngôi nhà rực rỡ sắc màu, muôn hoa đua nở này chính là cái tiệm bán đồ thủy tinh các bạn ạ. Và đó là những bông hoa bằng thủy tinh. Nhưng chúng ta sẽ đi tham quan một vòng ở trong ngôi làng trước, rồi sau đó mình sẽ trở lại tham quan cái tiệm này sau các bạn nhé. Nếu như bạn nào không muốn đi tham quan ngôi làng mà lại đam mê các cái sản phẩm thủ công mỹ nghệ tinh xảo được làm từ thủy tinh thì các bạn có thể ghé tới cái tiệm đó trước bằng cách lướt qua tới phút thứ 28 nha. Còn bạn nào đam mê du lịch khám phá, muốn tham quan làng chài cổ của người Pháp thì xin mời tiếp tục theo chân mình nha. Chúng ta sẽ đi ta bà với nhau. Rồi sau đó chúng ta sẽ hẹn gặp lại các bạn đi tham quan đồ thủ công mỹ nghệ ở phút thứ 28 nha. Thưa các bạn, chúng ta đang đi xuống cái bến cảng của ngôi làng nha. Xưa kia, ngôi làng này vốn là một ngôi làng chài. Một ngôi làng của dân chài thôi các bạn, một ngôi làng hết sức là bình dân. Tuy vậy, địa thế của ngôi làng lại hết sức độc đáo. Nó nằm trên một mỏm đất nhô ra cái hồ Lê Mon. Và như vậy, qua thời gian thì ngôi làng này ngày nay đã trở thành một ngôi làng du lịch và thu hút rất đông khách du lịch đến đây hàng năm.
Những hình ảnh mà các bạn đang xem đã được quay vào một ngày đầu xuân đầy gió thưa các bạn. Gió nhiều đến nỗi mà các bạn thấy sóng vỗ ào ạt vào bờ, không khác gì là sóng biển phải không? Nhưng mà thưa các bạn, đó là sóng của hồ đó các bạn. Đây là cái hồ Le Mon, tức là cái hồ được hình thành từ kỷ băng hà và trải dài qua lãnh thổ của hai nước Thụy Sĩ và Pháp. Chiếc hồ có hình dáng của một cái bánh croissant, tức là một chiếc bánh sườn bò. Nói cách khác là nó có hình bán nguyệt. Nói như vậy thì chúng ta sẽ dễ hình dung hơn. Các bạn thấy gió lớn nên sóng dữ dội luôn thấy không? Suýt té rồi các bạn. Gió nó rung, nó giật luôn cả cái camera của mình luôn đó các bạn. Đây là bến cảng, nơi ghe thuyền neo đậu. Nhưng mà thưa các bạn, vào thời xa xưa thì đây là nơi đậu của những thuyền chài. Nhưng mà bây giờ tất cả những cái thuyền đậu ở đây đó hầu như là thuyền để sử dụng vào mục đích đưa du khách đi du lịch tham quan trên hồ. Ví dụ như đây là một trong những cái chiếc thuyền đưa khách đi du lịch như vậy. Nhưng mà lúc bây giờ là chưa tới mùa khai thác khách du lịch, cho nên những chiếc thuyền đã được phong kín và nằm nghỉ ngơi trên bến cảng. Ngoài thuyền đưa khách đi tham quan ở trên mặt hồ thì cũng có rất là nhiều thuyền máy của những cái hộ tư nhân mà người ta có sở thích đi câu hoặc chơi những cái trò chơi thể thao dưới nước á, thì người ta cũng thuê chỗ và neo đậu ở đây. Bạn Lolo bạn gặp bạn của bạn rồi. Lúc nào bạn gặp mấy con vật này á, bạn cũng rất là hào hứng, cũng giống như mình vậy các bạn. Vào mùa xuân á, nó đẻ con, nếu mà bạn may mắn á, thì bạn sẽ gặp được con của nó. Giống như những năm trước á, mình tới đây là có những lần mình gặp tụi nó đang có con nhỏ đó. Gọi là con nhỏ chứ con thiên nga mà nó nhỏ là nó to hơn con vịt, nó to cỡ con ngan á các bạn. Mà cái mình của nó đầy lông tơ rất là dễ thương. Đây nè, các bạn thấy không? Đó, cả gia đình của nhà thiên nga đang nằm đó. Nó to quá trời to luôn á. Đây là cái lối đi ra thuyền của người ta, những cái cầu tàu để người ta neo cái con thuyền của mình vào trong đó. Qu'est-ce que c'est? Un kayak. Đây là một cái thuyền chèo. Đây là cái bảng niêm yết thông tin về thời điểm người ta cho mình thuê thuyền cũng như giá cả các bạn ạ. Các bạn muốn thuê thuyền thì đọc kỹ cái bảng này ha. Thiên hạ, người thì lên bờ đi chợ về, người thì bây giờ mới đi lên bờ, hoặc là đi câu về rồi. Mình hỏi bạn Lo là thuyền của anh đâu? Dắt em xuống thuyền của anh đi. Mà rất tiếc là Lo nhà mình không có cái thuyền nào cả.
Mỗi một cái thuyền như vậy là cả một gia tài chứ không ít gì đâu các bạn. Từ mấy chục ngàn cho tới cả 100.000 euro trở lên không. Phía trước mặt chúng ta có một cái thuyền bồn rất là ngộ ha các bạn ha. Nó có hai cái giống như hai cái ống ở hai bên vậy đó. Bạn Lo bạn nói là hai cái bộ phận đó sẽ giúp cho nó đi nhanh hơn. Thưa quý vị, xa xa ở bờ phía bên kia chính là thành phố Lausanne của Thụy Sĩ. Và đây là con tàu chuyên chở khách qua lại giữa đôi bờ. Có những người á, họ sống ở bên này nhưng mà họ đi làm ở bên Lausanne, Thụy Sĩ á. Thành ra là buổi sáng họ đón cái tàu này đi khoảng 15-20 phút gì đó là qua tới Lausanne. Rồi chiều thì họ quay ngược lại về ở bên này, cũng trên chiếc thuyền đó. Các bạn nghe gió nó nổi rần rật phải không? Cho nên rất là lạnh các bạn. Thành ra là tụi mình phải vào một cái quán cà phê ở trên đồi á để mua cà phê uống cho nó ấm. Trong khi chờ đợi Lo mua cà phê thì mình đi ra ngoài ngắm cái view hồ nha các bạn. Đó, đây là cái view từ quán cà phê nhìn ra cái bến cảng. Vào thời điểm mình đang quay phim đây á, là nước Pháp người ta còn hạn chế không cho các cái nhà hàng hay là quán cà phê được cho phép khách ngồi ở trong cái khuôn viên đó. Cho nên là nếu có uống cà phê thì uống lẹ lẹ rồi phải đứng lên đi liền. Uống xong là đứng lên chứ không có được ngồi chơi như bình thường các bạn. Mấy bạn thấy em cún này dễ thương không? Rất là giống em xúc xích của mình ngày xưa ở Việt Nam luôn á. Ngôi nhà này vào mùa hè thì nó sẽ được phủ đầy lá xanh và các loại hoa. Nhưng mà vào mùa xuân thì cây cối chưa có kịp đâm chồi nảy lộc, còn lạnh quá thưa các bạn. Lo mua 2 cái bánh gaufre để ăn xế và đồng thời là lấy cái chỗ ngồi. Còn thực ra là mình có mang theo nước uống. Đi ra ngoài trời lạnh á, mình hay thủ sẵn trà hay là cà phê pha sẵn đó các bạn, để uống cho ấm. Tại vì vào thời điểm mà người ta không cho hàng quán mở cửa đó thì mình phải thủ sẵn đồ uống các bạn ạ. Nếu không á thì thứ nhất là khát, thứ hai á là trời sẽ rất là lạnh, mà mình không có cái gì uống để ấm vào á thì rất là khó đó. Mời các bạn ăn bánh uống cà phê với vợ chồng mình nha. Cái bánh này á, thường nó rất là mềm xốp, nhưng mà chỗ này bán cái bánh cứng quá. Bạn Lo bạn nói là chắc do lúc này ít khách cho nên là người ta bán không được, thành ra nó còn cái bánh cũ lại đó. Ăn rồi bây giờ mình đi tham quan ngôi làng chài cổ tiếp nha các bạn, để khám phá coi thử là cái ngôi làng của hàng chục thế kỷ trước nó như thế nào ha. Nhà cửa kiến trúc của ngày xưa và sự trùng tu tôn tạo bảo vệ nó cho tới bây giờ. Các bạn có thấy cái ngôi nhà thủy tinh đó không? Nhưng mà mình chưa có ghé vào, bây giờ mình đi tham quan cái đã. Bây giờ chúng ta sẽ đi men theo những con hẻm nhỏ len lỏi ở trong làng và đi ngang qua toàn bộ những khu phố được xây dựng bằng đá tảng, đá tự nhiên ngày xưa. Các bạn để ý nha, đây cái khúc nhà này đó, vào mùa xuân thì nó như thế này. Và đây là hình ảnh của nó vào mùa hè thưa các bạn. Và cái tiệm này vào mùa xuân cũng như là vào mùa hè, hay hình ảnh nó khác hẳn ha các bạn ha. Vào mùa hè thì cái phố cổ này
nó phủ đầy cái sắc hoa các bạn ạ. Hoa phủ đầy trên các ngôi nhà và các góc phố. Ở đây có một cái thuyền bồn chở đầy hoa rất là dễ thương phải không? Đó thì vào mùa hè là nó như vậy. Còn đây là mùa xuân. Hình ảnh của cái xóm này vào mùa xuân thưa các bạn. Đây mình tiếp tục đi theo cái con phố này. Tính đi qua bên kia nhưng mà thôi để đi bên này trước ha. Cái cối xay. Cái cối xay giống hồi nhỏ khi mình có cái cối xay xay bột. Và đây các bạn thấy cái thuyền bồn chở hoa vào mùa xuân nó thảm không? Trơ trọi và cũ kỹ. Thưa các bạn, tại cái tiệm này vào mùa hè, chúng ta sẽ được tham quan một cái gian hàng đan lát thủ công mỹ nghệ và gặp gỡ những nghệ nhân người ta đang đan lát ở đó. Các bạn có thích những cái sản phẩm đan lát thủ công này không? Chứ mình thích lắm. Nhìn mặt hớn hở là biết thích rồi thấy không các bạn? Còn đây các bạn coi những cái mặt hàng gốm sứ ceramic. Trời ơi nó quá đẹp, nó quá tinh xảo. Mình phải nói là mình rất là mê luôn. Thực sự là đây là cái nơi mà người ta bán rất là nhiều hàng thủ công mỹ nghệ. Và đó cũng chính là một trong hai cái hoạt động kinh tế chính của cái ngôi làng này. Thứ nhất là các dịch vụ vui chơi, giải trí và ăn uống cho khách du lịch, cho thuê tàu bè, bán tour du lịch vân vân. Và thứ hai là bán các cái mặt hàng lưu niệm, đồ thủ công mỹ nghệ để cho du khách người ta mua về làm quà. Thì mình phải nói là mình rất là thích luôn, mình say mê luôn. Nhưng mà thực sự nó cũng rất là đắt. Các bạn coi những cái ghế đẩu cho trẻ con nè, dễ thương không? Còn đây là cái tiệm bán đồ cũ và đồ cổ nè các bạn. Mình mà lạc vào những cái tiệm như thế này là mình rất là mê. Mà bạn lo thì bạn rất là sợ. Tại vì sau đó thì mình sẽ xách về nhà lỉnh kỉnh thứ này thứ kia. Mà nó cũng mắc tiền lắm các bạn. Các bạn biết sao không? Ở những cái chợ đồ cũ thì nó rẻ. Nhưng mà trong những cái tiệm như thế này thì thường thường người ta bán nó cũng mắc lắm. Nhất là ở trong những cái vị trí, ở những cái địa điểm du lịch như thế này thì cái giá của nó là mắc hơn ở ngoài rất là nhiều. Thành ra tới những cái chỗ này mình cũng phải kiềm chế lại một chút. Không biết các bạn thì như thế nào, nhưng mà riêng cá nhân mình thì mình đặc biệt thích những cái thành phố cổ. Ví dụ như ở Việt Nam thì mình rất là thích thành phố cổ Hội An. Mình thích vô cùng. Ở đây có bán đồ ấm, tạp dề và bưu thiếp nói chung các bạn. Mình hỏi bạn Lo đây là những cái cây gì đây? Bạn nói đó là những cái cây gậy để cho các ông bà già đi và bán giả bộ. Bán giả bộ mấy ông bà già đi vậy đó. Những cái cây ngắn là 13 euro, còn những cái cây cao, thiệt là cao đó, là 17 euro các bạn ạ. Quá trời hàng lưu niệm. Mới ăn cái rột mà bạn Lo bạn hỏi mình là em có muốn ăn sandwich nữa không? Còn đây là tiệm bán kem thưa các bạn. Vào mùa hè thì nó đông khách dữ lắm. Cái tiệm này nó khá là nổi tiếng. Lúc trước mình cũng có một cái em bạn tới đây thăm chơi. Mình cũng có dắt em tới đây. Nhưng mà có vẻ như là bạn của mình thì thích những cái thành phố lớn hơn là những cái nơi mà cổ kính như thế này. Chúng ta đi tiếp nha các bạn. Các bạn thấy trước mặt chúng ta có một cái cây ngộ không? Ở đây nó có cái loại cây đó. Vào mùa đông thì người ta cắt nó hết đi. Nó trơ trụi, nó chỉ còn lại là những cái cành khẳng khiu như vậy thôi.
Và vào mùa xuân, mùa hè đó thì nó bắt đầu nó đâm chồi nảy lộc và nó lên những cái tán lá xanh rất là mát mẻ và nó tỏa rộng cái bóng của nó ra. Đây là một cái nhà hàng nhỏ, các bạn thấy người ta trang trí có đẹp không? Cũng đẹp ha, nhưng mà chưa đẹp lắm đâu. Các bạn hãy coi hình ảnh của nó vào mùa hè nè. Đó, tràn ngập sắc hoa phải không các bạn? Cái thành phố này cho nên khi mà mình giới thiệu với các bạn á, là mình khuyến khích các bạn nên đi vào mùa hè. Bởi vì thành phố này là một cái thành phố hoa. Theo cái tiêu chuẩn của nước Pháp á, thì người ta có cái giải thưởng cũng như là cái cuộc cạnh tranh xếp hạng những cái ngôi làng cũng như những cái thành phố được trang trí nhiều hoa nhất ở nước Pháp. Và người ta cũng xếp hạng nó giống như là hệ thống khách sạn vậy các bạn. Khách sạn thì sẽ được xếp hạng từ 1 sao cho đến 5 sao. I don't care. Còn những cái thành phố hoa này á, thì sẽ được xếp hạng từ 1 hoa cho đến 5 hoa. Ngôi làng của mình như các bạn thấy đó, các bạn thấy là nhiều hoa phải không? Nhưng mà chưa đâu, ngôi làng của mình mới chỉ có 2 hoa thôi. Trong khi đó ngôi làng Ivoire này nó đạt được 4 hoa các bạn ạ. Chưa hết, ngôi làng cổ Ivoire này cũng đã đạt được cái giải bạc ở trong cuộc cạnh tranh về những điểm đến đầy hoa trên toàn châu Âu. Cho nên nếu như bạn nào yêu du lịch khám phá, yêu những thành phố cổ, yêu những công trình kiến trúc được xây dựng bằng đá và yêu hoa thì các bạn hãy đến Ivoire vào mùa hè nhé các bạn. Và mình bảo đảm với các bạn rằng nếu các bạn thích những điều đó thì chắc chắn các bạn sẽ yêu Ivoire ngay từ cái nhìn đầu tiên, cũng giống như mình cách đây 6 năm về trước. Thực ra Ivoire không có xa nhà mình lắm, nhưng mà mình vẫn rất là muốn đến thành phố này. Mình đã tới đây khoảng 4-5 lần rồi, nhưng mà lần nào mình cũng háo hức và lần nào mình cũng cảm giác rằng là nó luôn có một cái thứ gì đó mới mẻ thu hút mình ở đây. Và mình vẫn cảm thấy hào hứng, yêu thích cái thành phố này như buổi ban đầu vậy. Gió quá trời gió, ai cũng lạnh co ro các bạn thấy không, mà mình lại lạc mất bạn Lo. Bạn nói là mình rẽ trái, miệng thì nói rẽ trái mà bạn rẽ phải. Các bạn có thể tưởng tượng là những ngôi nhà này, kiến trúc này nó đã có mặt từ 500-600 năm cho đến cả gần 1000 năm rồi không thưa quý vị? Có thể tưởng tượng nổi không? Đây là cái chỗ mà ngày xưa người ta xây dựng để cho mình lấy nước sạch uống đó các bạn. Và cho tới bây giờ thì những chỗ như thế này vẫn được giữ lại. Và du khách cũng có thể mang theo cái bình của mình lấy nước uống mà không cần phải mua nước. Ở bên Pháp này á, thì nước người ta đã xử lý rất là sạch rồi thưa các bạn. Nước từ vòi á, mình có thể mình lấy trực tiếp để mình uống luôn mà không cần phải nấu. Và người ta không hề có cái thói quen uống nước sôi để nguội như mình. Người ta thấy nước sôi để nguội dở lắm. Các bạn chiêm ngưỡng kiến trúc thời Trung Cổ đi. Có bạn nào thích được sở hữu một căn nhà bằng đá như vậy không? Mình cũng rất là thích, và mình thích là mùa hè đó
thì mình sẽ trồng những cái loại cây cho nó leo lên trên nhà. Để cho mùa hè thì nó sẽ trở thành một cái ngôi nhà vô cùng xanh mát và chim chóc tìm về hót líu lo. Còn mùa thu thì nó lại rực rỡ sắc màu, lá cây nó sẽ chuyển sang màu vàng, màu đỏ, màu cam vân vân. Rồi tới sang đông và xuân thì nó sẽ trả lại cái vẻ đẹp cũ kính bằng đá của nó. Chỉ có một ngôi nhà thôi mà 4 mùa nó thay lá thay hoa. Mình rất là thích như vậy. Ở đây người ta có trang trí những con thỏ và những quả trứng treo trên cành cây á. Bạn Lo bạn nói em ơi, em có bao giờ thấy trứng nó mọc ở trên cây chưa? Thực ra đây là cái trang trí vào cái mùa lễ Pâques đó các bạn, tức là lễ phục sinh phải không? Thì theo truyền thống đó, vào lễ Pâques người ta sẽ trang trí các cái loại như trứng, thỏ vân vân, và thường thì người ta làm nó bằng sô cô la, rồi trứng, thỏ, gà vân vân, rất là nhiều. Và người ta đem giấu nó ở trong vườn để cho trẻ con đi tìm, rất là vui. Đây là một cái nhà hàng các bạn ạ, và cái trang trí của nó rất là đặc biệt. Vào mùa hè đó thì cái cô đầu bếp này nè, các bạn thấy cô đầu bếp đứng ở trên mái nhà đó không? Cô sẽ cử động và phát ra tiếng nói. Mình không nhớ là cái nội dung của nói cái gì, tại vì lần này thì cô không có cử động, mà những lần trước thì mình đi mình có thấy cô có nói cái gì đó. Và ngồi trên cái phòng ăn ở trên lầu thì mình có thể nhìn ra được cái view toàn cảnh của cái bến cảng các bạn ạ. Và bây giờ chúng ta đang trở lại cái tiệm bán đồ thủy tinh các bạn ạ. Chúng ta sẽ gặp lại những bạn thích đi tham quan và mua hàng thủy tinh nha. Vậy chúng ta vào đây tham quan ha các bạn ha. Có nhiều mặt hàng rất là đẹp mắt, rất là tinh xảo. Mời các bạn chiêm ngưỡng nha. Đây là những cái đèn dầu, hoặc là những cái lọ đựng tinh dầu đó các bạn. Còn đây là những chiếc ly thủy tinh được người ta điêu khắc lên trên đó như một số hình ảnh. Nó không có chân. C'est ça, gravé. Oui. Écoute, la dame, elle travaille là-bas. Et regarde, ils font des pailles aussi. Ouais. Combien ça coûte là? Ah, tu vois, il y a le prix 10 € la coupe. Où? Ah oui. Là, 36 €. Et... là-bas, à Họ sẽ giá 36 € và họ sẽ viết tên mình lên đây. Voilà. Des pailles en verre. À, ống hút nữa. 15 € les 6 pailles. 15 €. 6 ống hút bằng thủy tinh. Đẹp quá, nhưng mà nó bể thì cũng nguy. C'est du cristal de Bohème, c'est réputé, famous. Lo nói là đây là thủy tinh Bohème, nó đến từ Cộng hòa Czech, Slovakia. Cái loại này cao hơn là 18 €. Regarde, attention avec ton sac de pas casser. Chai đựng nước uống để bàn ăn nè các bạn.
Dễ cưng quá ha. Je pense pas qu'elle les a achetés. Còn đây là các loại ly uống rượu vang. Nó nằm trong hộp như vậy đó. Mỗi hộp là Đây 6 là chiếc các với loại những cái ly. họa tiết khác Ly rượu nhau. các bạn. Những Rồi cái nó họa đẹp. tiết này cũng do một cái người thợ điêu khắc ở trong tiệm này người ta làm. Mỗi một chiếc ly là một kiểu khác nhau, không có cái nào giống cái nào hết trơn á. Nó đẹp mê không các bạn? Con két này nó dễ thương quá hả? Hồi xưa ba mình có một con cá voi bằng thủy tinh, trời nó cũng đẹp mê ly lắm. Nhưng mà sau đó thì nó bể cái đuôi rồi. Các bạn nhìn kỹ trong hình thấy nó có giá trong đó ha. 130 euro, 240 euro. Nói chung là nó khá mắc so với mình á, cho nên là dù mình rất là thích nhưng mà mình cũng không thể mua được. Tại vì nếu mà mua thì mình sẽ mua rất là nhiều thứ ở trong đây á, nhìn cái gì cũng thích hết trơn á. Ai mà có nhiều tiền á mà thích những cái đồ này nữa thì tới đây là coi như là đúng địa chỉ rồi đó. Đi về không nổi luôn á. Nó đẹp quá trời đẹp đi các bạn. Oui, on y va. Và đây thưa các bạn, chúng ta đang gặp gỡ tác giả của những cái hình hài tinh xảo trên những cái ly hay là những cái đồ dùng trang trí mà nãy giờ chúng ta thấy đó nha. Cô ấy đang sáng tạo ra những đường nét trên những chiếc ly thủy tinh làm cho nó trở nên độc đáo hơn và có giá trị hơn. Merci beaucoup. Mais qu'est-ce que vous faites? C'est grave, on taille le verre dans la masse Oui. avec des meules comme ça, on a différents profils et on fait, voyons, À, d'accord. Cô nói là để tạo ra những cái đường cắt khác nhau đó thì cô sẽ thay những cái đầu cắt đó khác nhau. Nó sẽ cho ra nhiều cái hình dáng khác nhau. Ah, d'accord. voilà. D'accord. Et puis sinon, Ah, c'est voilà. aussi, des choses comme ça. Tout ça? Oh, voilà, tout des tresses. Même comme ça? Vous faites? Wow. Cái bình đẹp đẽ này cũng như là tất cả những ly tách, hũ lọ và các vật trang trí là nó có hình hài như thế là do cô tạo ra đó các bạn. Oui. Il n'y a pas de traces? Il y a pas de, voilà, voilà. Dark dessin, d'accord. Voilà. Oh, d'accord, mais normalement, ça vous prend combien de temps? Combien de temps được? Il y a deux mots différents. Je dirais une bonne demi-heure. Một cái bình đẹp và có hoa hòe phức tạp như vậy mà cô tạo ra trong vòng 1 tiếng rưỡi đồng hồ các bạn ạ. Đây, tất cả những cái sản phẩm này là do cô tạo ra. Và theo như thông tin mà mình có trao đổi với chủ tiệm á, thì hết 99% cái sản phẩm thủy tinh ở đây là do nhập khẩu. Và họ nhập khẩu về ở cái dạng thô thôi, nó chưa có hình hài gì hết á. Và như vậy là cái cô thợ này sẽ là người tạo ra hình hài cho nó. Như vậy là cô vừa phải rất là giỏi nghề, giỏi về kỹ thuật, mà thứ hai nữa là cần phải có một cái sự sáng tạo. Rất là nhiều, rất là sáng tạo thì mới tạo ra được mỗi cái một hình dáng khác nhau. Không có cái nào giống cái nào, không có sự trùng lập. Và để làm được cái việc này thì cô sẽ phải đi học trong vòng 2 năm trời. Bon travail. Merci. Merci. Tạm biệt cô thợ giỏi giang. Mình ngắm thêm những cái đèn chùm rồi mình sẽ đi tham quan cái phần còn lại của ngôi làng nha các bạn. Các bạn thấy đèn chùm rực rỡ không? Đẹp quá trời đẹp luôn. Có ai muốn mua một chiếc không? Còn đây là cận cảnh những chiếc hoa bằng thủy tinh này các bạn. Tu vas où là?
Anh này anh đang chờ người yêu của anh em đứng đây. Đây là khu vườn của 5 giác quan nhưng mà mình không có. C'est le jardin de 500. Mình rất muốn đi tham quan cái khu vườn 5 giác quan, nhưng mà lúc này là khu vườn chưa có mở cửa đón khách. Phải từ tháng 5 trở đi á, thì người ta mới mở cửa các bạn ạ. Cái khu vườn nó khá rộng, thành ra mình cứ đi dọc theo con đường làng này á, là cũng chưa hết nó đâu. Và đây là cái khu vườn 5 giác quan này các bạn, bên trong nó như vậy đó. Khu vườn 5 giác quan ở Ivoire. Ở trong này á, người ta làm một cái khu vườn giống như là một cái mê cung vậy đó. Người ta ở đây người ta nói là người ta sẽ mở cửa lại vào tháng 5. Nếu mà mình muốn xem cái ngôi vườn này, vô trong đó có thể sẽ bị lạc. Người ta làm giống như là cái mê cung và có nhiều loại kỳ hoa dị thảo, đặc biệt là hoa lan dại các loại. Ở đây hoa lan dại người ta bảo tồn, người ta không có cho mình hái. Đây là cánh cửa đi vào khu vườn mà người ta đã đóng. Dạ. Ở đây là người ta có để cái nước uống ở đây. Ở những cái thành phố, những cái kể cả thành phố nhỏ ở Pháp thì người ta hay để những cái vòi nước như thế này. Nếu mà mình không có mang theo nước thì mình có thể đem nước đây để mình rửa mặt vân vân. Nước này là người ta để cho mình có thể uống được. Phía trước mặt chúng ta và cũng là cuối khu vườn là một cái lâu đài đó các bạn. Nhưng mà chúng ta sẽ không đi vào trong đó, bởi vì đó là một cái lâu đài của tư nhân. Mình không vô tham quan khu vườn được. Bạn Lola bạn nói em muốn thì em nhìn vô đây nè, em quay qua đây nè. Mà nhìn vô có thấy gì không các bạn? Các bạn có thấy gì không? Chứ mình không thấy gì hết trơn á. Đây là cái lâu đài ở Ivoire, thưa các bạn. Ngày xưa nó thuộc về các vị lãnh chúa của xứ Genevois và rồi qua tay các vị bá tước ở xứ Savoie này. Và bây giờ thì nó thuộc về một cái dòng họ danh giá ở Pháp. Chúng ta đang đi ở dưới một con hẻm ở bên hông của nó, chứ chúng ta sẽ không tham quan cái lâu đài đó. Quý vị nhìn em tóc gió thôi bay, rối bời, nhìn như là Súy Vân giả dại vậy quý vị. Mà em cứ tưởng đâu là em quên mang theo cái dây cột tóc. Hóa ra bây giờ em dựng phim em mới thấy nó nằm ở trên tay của em thưa quý vị. Chịu không nổi cho bà Toán luôn. Đúng là Súy Vân giả dại thì có thưa quý vị. Em nghĩ chắc ngoài ba mẹ em ra thì chỉ có bạn Lo mới chịu nổi em thôi à. Trên đời chắc không ai chịu nổi em hết trơn á.
Nói đi thăm cái làng chài cổ mà mãi tới bây giờ mới tìm được cái chỗ của cái anh câu cá theo lối truyền thống này các bạn. Anh ngư dân. Đây là lưới của ảnh nè. Các loại lưới khác nhau. Les caisses à poisson. Đây là cái hồ mà anh ấy dễ bắt cá. Cái lờ. Anh ngư dân anh cũng có cái lờ các bạn ạ. Thôi tạm biệt cái lờ của anh ngư dân. Mình đi tiếp ha. Đi hồi nãy giờ chắc nhiều bạn cũng chán muốn đi về rồi ha. Nhưng mà những kẻ ham chơi như mình thì chưa chán các bạn ạ. Các bạn ở trong nhà chứ còn mình là đang đi bên ngoài, gió mà nó lạnh dữ lắm. Mùa xuân nó còn lạnh, tê buốt lắm các bạn. Thấy trời nắng vậy thôi chứ gió ngoài hồ nó tốc vào là thôi trời đất ơi. Lạnh tê tay tê chân, mà nhiều khi mở miệng nói là cái tiếng nói nó bị méo luôn á các bạn. Tại vì cái cơ miệng nó không có mở được. Mình đi mọi ngóc ngách trong làng luôn nha các bạn. Đi giáp một vòng rồi mới về. Đây là cây hoa mai Mỹ nè các bạn. Mà ủa nó ở Pháp vậy mình nên kêu nó là cây mai Pháp chứ ha. Nhìn nó là cũng thấy mùa xuân về rồi đó. Đây là cái bản đồ của ngôi làng. Bạn lo bản điểm lại những đoạn đường mà hai đứa mình đã đi qua. Ok. Rồi bây giờ hiện ra trước mặt chúng ta là cái tòa thị chính các bạn ạ. Đó là cơ quan hành chính địa phương. Ở cấp độ làng xã thì nó tương đương với cái ủy ban xã bên mình vậy đó. Và đây là cái cổng vào làng thứ hai. Thôi giáp vòng ngôi làng rồi đó. Bây giờ tụi mình sẽ ra lại cái cổng đầu tiên để đi về nha các bạn. Các bạn coi cái cổng thành nè. Đó, nó vừa là cổng thành mà nó vừa là pháo đài. Để người ta quan sát
từ ngoài xa, từ ngoài hồ á các bạn. Tính đi về mà phát hiện ra một cái con hẻm nhỏ rất là xinh xắn này mình chưa đi qua bao giờ. Cho nên là mình rủ bạn Lo ghé vô đây coi thử ở trong này nó có cái gì để mình khám phá luôn. Bạn Lo bạn nói cái nhà này á, người ta để cái làm cái miếng gỗ đó đó là để cho con mèo nó đi lên đi xuống. Mà mình thấy trời ơi, con mèo nó nhảy cái rẹt chứ nó cần gì có cái cầu thang. Nhưng mà đúng thiệt là người ta làm cái cầu thang cho con mèo các bạn ạ. Các bạn thấy cái view hồ và nhìn sang thành phố Lausanne của Thụy Sĩ có đẹp không các bạn? Mình thích đứng ở đây thiệt là lâu. Nhưng mà bạn Lo bạn nói gió quá em ơi, thôi mình đi về đi. Và như vậy là cái tour tham quan thành phố thời Trung Cổ Ivoire thuộc vùng Haute-Savoie của mình tới đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng với vợ chồng mình trong cái tour này nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong video lần sau. Xin đừng quên cho mình một cái like và để lại những bình luận trên kênh nhé. Au revoir, bye bye.